Ngoại thất được thiết kế bởi Studio Milu với rất là nhiều điểm đặc sắc. Nội thất thì được fit out bởi Pitan Studio của Hồng Kông với số tiền fit out 17 tỷ. Tổng diện tích 231 m². Cái phần xây dựng là 8 x 11, 5 phòng ngủ, 5 nhà vệ sinh. Và hôm nay chúng ta sẽ đi xem căn Garden Mansion của phân khu Ô Trạc Mansion thuộc dự án Sycamore Bình Dương có gì nhé. Capybara, capybara, sitting in the sun, soaking up the warm rays, having so much fun with your friends beside you by the river shore, splashing in the water, can't ask for more. Capybara, capybara, big and round, happiest animal that I have found. Capybara, capybara, love to play in the water all day, hip hip hooray. Ở đây chúng ta có một cái tủ điện. Cái tủ điện thì anh chị để ý là nó nằm đúng giữa hai nhà luôn. Thì cái điểm này em cũng rất là hay chia sẻ rồi. Tức là về tất cả mọi thứ thì họ làm rất là chỉnh chu và rất là kỹ lưỡng trong từng khâu một. Ở bên mé bên này á thì chúng ta sẽ có một cái tủ này là tủ rác. Rồi, ở đây chúng ta sẽ có tủ rác ha. Thì mở cửa ra đây thì chúng ta sẽ muốn đổ rác thì chúng ta có cái cửa bên đây, chúng ta đem rác chúng ta bỏ bên đây đó, cho nên là chỗ này nó có cái cổng khóa cửa ở đây thì nó rất là an ninh. Thì cái công nhân người ta đi dọn rác, dọn vệ sinh rác thì người ta sẽ lấy rác từ ở đây ra ha. Và vì thế cho nên là toàn bộ cái khu của mình nó sẽ rất là khang trang, rất là tươm tất. Ngoài ra thì ở khu vực này chủ đầu tư còn gọi là rất là chu đáo, có thêm một cái tủ. Thì tủ này chúng ta sẽ là cái tủ nhận đồ. Thì khi mà người ta giao đồ người ta có thể bỏ vô đây, bỏ đồ vô đây. Sau đó đây chúng ta sẽ có một cái mở khóa, cái chìa khóa đây chúng ta mở và chúng ta lấy đồ. Rất là chỉnh chu luôn. Có nghĩa là đồ là không phải là chúng ta giao rồi chúng ta có thể để tùy tiện để ở đâu đó thì làm mất cái vẻ mỹ quan chung. Và cũng có thể là về an ninh đồ đạc của mình rồi đó. Thì cái đây người ta chủ đầu tư rất là chu đáo, là thêm một cái tủ như thế này với một cái sự thấu hiểu là hiện tại á, là cái việc mà chúng ta mua hàng online á, rất là thường xuyên, đúng không anh chị? Capybara cuddles up in the moonlight, dreaming. Anh chị sẽ bắt gặp cái cổng này, cái họa tiết của cái cổng này ở tất cả mọi nơi trong cái phân khu Trạc Mansion này. Cái cổng chính của toàn bộ cái khu cũng như là cổng nhà của căn Garden Mansion cũng như là Hillside Mansion đều có cái cổng như thế này. Thì đây là một cái họa tiết rất là đặc trưng của bên Studio Milu, tức là những cái đường dọc với lại những cái đường ngang như thế này. Em nhìn thì em thấy nó có cái nét nghệ thuật gì ở trong đó. Và cái cổng này á, là sẽ bàn giao chung luôn với nhà. Có nghĩa là cổng này là có sẵn cái hệ thống rotor ở đây nè. Thì khi mà anh chị về nhà đó là anh chị có thể bấm nút và cái cổng này nó mở ra. Cửa này cửa tự động. Cái này là bàn giao sẵn cho mình luôn ha. Capybara cuddles up in the moonlight, dreaming. Chúng ta sẽ có một cái mái che rất là rộng ở đây. Cái khu vực để xe này chúng ta có thể để được 2 chiếc xe và một cái phần mái che toàn bộ 2 cái phần chiếc xe luôn. Và cái phần mái che này nè, nhìn nó thực sự là nó rất là hài hòa so với toàn bộ tổng thể căn nhà. Có nghĩa là anh chị thấy nếu như mà không có cái phần mái che này á, thì có thể là cái mặt tiền của nó là sẽ trở nên khá là đơn giản. Nhưng mà có cái phần mái che này nó cũng một phần nào đó nó là điểm nhấn cho toàn bộ cái căn nhà của mình. Nó làm cho cái căn nhà em cảm giác như là nó gọi là nó đối xứng, nó cân xứng hơn. Cái phần ở phía lát gạch này nè anh chị, thì chủ đầu tư cũng sẽ bàn giao luôn, mình cũng sẽ có cái phần gạch này. Còn cái phía ở trên này á, hiện tại nhà mẫu cho nên là chủ đầu tư làm một cái hồ bơi rồi tiểu cảnh các thứ á, thì trên khi mà bàn giao thực tế thì cái khu vực đó nó sẽ là thảm cỏ, cái đó gọi là thảm cỏ cơ bản. Khi vừa bước vào nhà ở khu vực này thì chúng ta sẽ có một cái khu vực gọi là phòng này chủ đầu tư gọi là phòng chờ. Tức là theo cái concept thiết kế hiện tại thì đây là một cái phòng chờ, ví dụ như khách ngồi chờ gì đó có thể ngồi ở đây. Nếu như mà chúng ta muốn cái sự riêng tư hơn nữa thì chúng ta có một cái cánh cửa ở đây, chúng ta có thể đóng lại, rất là đẹp. Thì đây là cái concept thiết kế. Còn khi mà bàn giao thực tế thì bàn giao thô và cái gợi ý thiết kế thì khu vực này sẽ là một cái phòng ngủ dành cho khách. Ở đây mình có một cái nhà vệ sinh bên này. Thì ở tầng trệt chúng ta sẽ có một cái phòng ngủ và một nhà vệ sinh.
Thì cái họa tiết này em thấy rất là quen thuộc luôn ha. Giống như những cái họa tiết của cái cổng chúng ta cũng có những cái đường dọc đường ngang như thế này, hoặc là những cái phần khu Mansion Club á, chúng ta cũng sẽ thấy những cái đường dọc đường ngang như thế này. Thì coi như là ở cái concept này thì họ làm nó rất là hài hòa với bên trong với bên ngoài luôn. Ok, thì đây là cái phòng khách chính của căn Garden Mansion này anh chị ha. Thì anh chị có thể thấy á, là riêng cái phân khu này á, là không có gì ngoài ánh sáng. Tức là thiết kế này chủ đầu tư gọi là thiết kế semi outdoor, nghĩa là bố trí cửa sổ cũng như là cửa ra vào á, rất là nhiều nơi, ví dụ khu vực này, khu vực này, khu vực này, khu vực này. Thì khi mà mình mở ra đó thì mình có cảm giác là cái phần không gian bên trong này với là cái phần không gian bên ngoài á, nó liền mạch với nhau. Đó, nó tạo cho mình một cái cảm giác giống như là chúng ta đang hòa mình với thiên nhiên. Em ở đây, em đứng ở đây em có cảm giác giống như là chúng ta đi những cái nơi, những cái quán cà phê hay là những cái quán ăn á, mà buổi chiều khi mà nó có một cái mái che ở trên, xong cái người ta kéo ra đó, thì cảm giác nó rất là khoáng đãng. Kiểu như con người mình á, khi mà ở trong một cái không gian rộng á, thì chúng ta sẽ cảm thấy rất là thoải mái trong người. Thì đây cũng là một trong những cái nơi mà nó sẽ mang lại một cái cảm giác thoải mái đó dành cho chúng ta. Ở đây nó có một cái khoảng thông tầng 7m3 giữa tầng trệt với lại tầng 2 ở phía trên đó. Thì có thể nói là cái khoảng thông tầng này chính là cái đặc sản của toàn bộ cái khu này luôn. Tại vì em nhớ là cái khu trước, kể cả nhà phố hay là biệt thự thì đều có khoảng thông tầng như thế này. Phân khu Orchard Mansion á, thì có một cái điểm hơn cái phân khu The Orchard trước, đó là cái phần thang máy. Có nghĩa là chủ đầu tư sẽ chừa sẵn một cái ô đâu đó là 1m5 x 1m5 để cho chủ nhà có thể lắp cái thang máy vô đây. Bây giờ mà anh chị chúng ta cùng qua không gian bếp cũng như là không gian phòng ăn. Thì toàn bộ không gian ở dưới tầng trệt này em thấy nó vừa có cái sự ngăn cách nhất định, nhưng mà là cũng vừa có cái sự liền mạch, nó cũng một cái hay. Như khu vực này chúng ta không quá gọi là đóng với nhau, nhưng mà chúng ta cũng mở một phần nào đó, nhưng mà nó vẫn có một cái ranh giới nhất định giữa cái phòng khách với lại cái phòng ăn. Thì trong cái phần mà gợi ý thiết kế anh chị, thì cái khu vực này cũng là cái khu vực phòng ăn và khu vực này cũng là khu vực bếp. Đó, thì chúng ta cùng xem qua một chút xíu về cái gợi ý thiết kế này ha. Rồi ở đây chúng ta sẽ có một cái cánh cửa để mà bước ra cái khu sân vườn. Thì căn Garden Mansion á, thì thực chất là căn biệt thự song lập, cho nên chúng ta sẽ có 3 mặt khoáng, cái mặt sau, cái mặt bên hông và cái mặt trước. Thì cái phần mà xây dựng thì đa số là giống nhau nha anh chị. Có nghĩa là bề ngang mình sẽ xây 8m và bề dài mình sẽ xây 11m. Đó là 8 x 11. Còn cái phần còn lại là diện tích đất, thì toàn bộ cái phần diện tích đất này sẽ là thảm cỏ cơ bản. Thì anh chị về anh chị tự mình thiết kế nên cái khu vườn của riêng mình ha. Rồi bây giờ em mời anh chị chúng ta cùng di chuyển lên tầng ha. Chúng ta xem tham quan tiếp cái tầng 2. Thì cái cầu thang này nó khoảng tầm 1m, theo quan sát là khoảng tầm 1m, thì nó cũng khá là rộng, đi cũng khá là thoải mái nha anh chị. Thì ở tầng 2 và tầng 3 chúng ta thì mỗi bên chúng ta sẽ có bên này một phòng và bên đây một phòng, là tổng cộng là hai bên chúng ta có 4 phòng. Thì bây giờ chúng ta cùng tham quan cái phòng bên này ha. Concept của căn biệt thự này á, là gia đình này có 2 đứa con, bên đây là bé trai, bên kia là bé gái, và ở trên là ba mẹ ở. Đây là phòng bé trai, thì vừa bước vào thì rất là ấn tượng ha. Chúng ta có một cái nhà banh ở đây, nhà banh nhỏ ở đây, thì có thể nói đây đúng là thiên đường cho các bạn nhỏ luôn ha. Ngoài cái nhà banh này chúng ta còn có một cái cây dừa ở bên đây ha. Rồi xong rồi bên đây nó có một cái cầu thang đi lên ha, đi vòng vòng. Rất là nhiều cái hoạt động ở trong cái căn phòng nhỏ này. Cái khu vực trên kia thì là khu vực giường ngủ. Ở đây là chúng ta sẽ có một cái bàn học. Và ở đây là nơi để những cái đồ vật trang trí rất là dễ thương. Rồi cái thiết kế bên này thì nó rất là thoáng nha. Ở đây mình có một cái cửa sổ nè, full trần luôn. Bên kia cũng có một cái chỗ phương trần. Khi mà mở hết những cái màn lên đây thì thực sự cái căn này rất là sáng. Thì đây là cái không gian toilet trong cái phòng này. Thì tất cả các phòng đều có toilet riêng hết ha. Ở đây trong toilet thì chúng ta cũng sẽ có cửa sổ. Tất cả các toilet đều cũng có cửa sổ, nó rất là thông thoáng. Thiết kế mọi cái góc ngách nó đều rất là vừa phải, rất là ok. Đây là cái không gian của phòng thứ hai. Phòng này là phòng dành cho bạn nữ ha. Tức là hai chị em. Chị thì lớn hơn em trai bên kia. Đó, thì phòng của nữ cho nên là cái tông nó cũng màu hồng nhẹ nè. Hệ cửa sổ là full từ sàn tới trần luôn. Đó, rất là sáng, rất là gần gũi với thiên nhiên. Thì ở phía bên ngoài anh chị,
cái phần mà mái hiên ra đó thì nó cũng sẽ cao, nó cũng sẽ ra ngoài rất là nhiều. Để làm chi? Để có thể che bớt cái phần nào đó cái nhiệt độ của ánh nắng mặt trời ha. Thì thiết kế rất là hay, tức là vừa thoáng, vừa nhìn ra cái không gian rất là bao quát ở xung quanh, mà lại vừa bớt được cái phần nào đó nhiệt. Cái không gian phía bên này thì là cái không gian nhà vệ sinh. Như em nói thì tất cả những cái phòng trong căn biệt thự đều có nhà vệ sinh riêng, rồi nhà vệ sinh có cửa sổ vân vân. Bây giờ em mời anh chị chúng ta lên tầng tiếp theo, chúng ta xem những cái căn phòng tiếp theo trên này ha. Ở đây nó có mấy cái hát sáng, chỗ này nhìn nó rất là đẹp ha. Từ trong này ra tới bên kia luôn là cái phần diện tích của cái phòng ngủ master. Vì thế cho nên cái phòng ngủ master của mình á, là rộng tới 50 m2 lận. Thì cái thiết kế này chủ đầu tư gọi là thiết kế nhà trong nhà, có nghĩa là ở trong căn nhà lớn có một cái phòng diện tích 50 m2 rất là lớn, có thể tạm hiểu nó giống như một cái căn hộ luôn, đúng không anh chị? Thì hiện tại trong cái concept này thì cái phòng đó chính là cái phòng của ba mẹ. Bây giờ em mời anh chị chúng ta qua đây chúng ta tham quan ha. Thì một cái sự bố trí em thấy rất là hay trong cái căn nhà mẫu này, đó là cái không gian rộng á, là người ta không có để luôn tuồng, người ta lúc nào người ta cũng chia ra, nó làm cho chúng ta không có cảm giác là cái phòng nó quá lớn, nó quá lạc lõng. Tuy là 50 m2 nhưng mà như anh chị thấy là ở đây là cái khu vực để ngủ ha. Ở bên đây chúng ta có một cái khu vực là để thay đồ, phòng này là phòng thay đồ, nó cũng ngăn cách một phần nào đó, ngăn cách nó khá là riêng. Rồi xong phòng thay đồ xong rồi chúng ta bên mé bên này thì chúng ta lại có một cái nhà vệ sinh rất là rộng. Đó, nhà vệ sinh là bên đây là phân phòng tắm riêng nè, đẹp không? Rồi phòng vệ sinh riêng nè, ở đây là có hai cái bồn rửa mặt luôn. Màu sắc rất là đẹp. Bên đây thì chúng ta sẽ có một cái bồn tắm nằm. Đó, phòng vệ sinh rất là đẹp luôn. Đó, thì ở đây chúng ta có thể thấy rất là rõ là cái mái hiên ra nè, cái phần mái hiên ra nè. Đó, thì nó khá nó dôi ra ngoài khá là nhiều, cho nên là nó có cái tác dụng che nắng ha. Với lại cái phần ở phía mái hiên này nè, ở phía dưới nó sẽ có những cái đường cây, những cái cây cột trụ á, mà nó thanh mảnh mà nó kéo dài đó, thì cái đó cũng là một cái nét chấm phá cho cái mặt tiền của cái căn biệt thự này. Thì cái đó là một trong những cái đặc điểm mà rất là đặc trưng của bên Studio Mielu ha. Cái thiết kế đó gọi là thiết kế double skin. Đó, như anh chị nhìn cái căn đối diện nè. Double skin là gì? Là có nghĩa là nó có hai cái lớp, một cái lớp bên trong, một cái lớp bên ngoài. Thì hầu như căn nào trong đây nó cũng sẽ có double skin. Nhất là những cái phần mặt tiền, tức là cái phần mặt tiền của mình sẽ có double skin để làm chi? Để cho nó vừa làm điểm nhấn cho cái mặt tiền, là cái thứ nhất. Và cái thứ hai nữa là bảo vệ cái phần mặt tiền của mình nó được bền vững hơn, nó được đẹp lâu dài theo năm tháng luôn. Đó là một cái thiết kế mà em cảm thấy nó rất là thông minh. Bên căn Garden Mansion đó anh chị, thì những cái phòng khác không có ban công, chỉ có riêng cái phòng master là chúng ta sẽ có một cái ban công như thế này. Thực sự là buổi chiều mình ra ngoài công viên, mình ngắm nguyên một cái khu mảng xanh như thế này, cảm thấy nó rất là chill. Hiện tại thì toàn bộ khu này chưa có xong, cho nên là anh chị còn thấy công trình còn ngổn ngang, thì có thể là cái cảm giác chill nó chưa có thật sự đã. Nhưng mà trong tương lai khi mà cái khu này nó xong rồi á, thì bước ra đây vào buổi chiều thật sự rất là thích luôn anh chị. Và nhất là bên đây mình có một cái mảng xanh 75 hectare và cái hồ cảnh quan, cho nên không khí ở đây có thể nói là một trong những nơi mà trong lành nhất tại thành phố Hồ Chí Minh. Ở đây thì em thấy cái đá mà màu xanh này rất là nổi bật ha. Em thấy cái màu này thấy thích ghê á. Nó nhìn nó rất là lạ và rất là đẹp. Anh chị có thể thấy cái màu này ở trong rất là nhiều những cái mặt đá của nhiều khu vực ở trong nhà này. Rồi chúng ta mời anh chị chúng ta qua phòng này, phòng là phòng giải trí. Thì bên đây chúng ta sẽ có một cái bộ ghế sofa rất là thoải mái cùng với một cái màn hình TV rất là lớn. Thì đây gọi là cái tạm gọi là cái rạp chiếu phim trong nhà của gia đình mình ha. Thì đây là nơi mà gia đình có thể quay quần lại với nhau ở những cái buổi cuối tuần hay gì đó, chúng ta cùng nhau xem một cái bộ phim rất là ấm cúng luôn ha. Bên mé này thì chúng ta sẽ có một cái quầy mini bar nhỏ một chút xíu. Ở đây cái phần công tắc thì em thấy công tắc này rất là hay. Thì cái này rất là đặc trưng của Capitaland ha anh chị. Là những cái khu nhà mà Capitaland làm á, thì hầu như đều có cái kiểu công tắc này, công tắc kiểu như có nút bấm nè.
sẵn tiện thì em nói, chứ thực ra bên bàn giao thì họ không có bàn giao cái này ha. Nhưng mà nếu mà khi anh chị làm á, thì có thể anh chị nghiên cứu theo cái phương án này, em thấy nó rất là hay, rất là an toàn cho mình luôn. Và đây là cái khu vực toilet của cái phòng giải trí. Đây, như nãy em mới nói nè, cái phần đá màu xanh này nè, nhìn nó rất là ấn tượng ha, rất là đẹp luôn. Cái phòng này thì lát hết tất cả là cái đá màu xanh này luôn, nhìn rất là thích anh chị ha. Và cuối cùng là em mời anh chị cùng em chúng ta lên tham quan tầng thượng. Trước khi bước ra sân thượng á, thì chúng ta sẽ có một cái khu vực giặt phơi ở đây. Đây chúng ta, anh chị có thể để máy giặt, máy sấy thứ ở đây ha. Đó, khu vực này làm giặt phơi. Đó, thang máy thì cũng sẽ đi lên tới trên này luôn anh chị. Đó, giờ mời anh chị chúng ta ra ngoài. Thì cái phần sân thượng của chúng ta thì đây là căn song lập, cho nên là nó sẽ có 3 mặt thoáng. Thì coi như là chúng ta sẽ có khu vực bên này, rồi khu vực bên này và khu vực bên này. Thì chúng ta sẽ có một cái mái hiên ở phía trên như thế này. Mái hiên thì có cái khu, ví dụ như khu bên này thì che phân nửa thôi, khu bên này thì che full luôn. Có nhiều cái lựa chọn khác nhau, không? Che full, che phân nửa. Thì tùy theo cái nhu cầu sử dụng của mình là mình có thể sắp xếp bố trí làm sao cho nó hợp lý. Ví dụ như mình cần nhiều cái ánh sáng tự nhiên thì mình có thể sinh hoạt ở đây. Mình ví dụ như buổi trưa nắng gì đó, hay là buổi chiều nó còn nắng thì chúng ta có thể ngồi ở đây. Đó, ví dụ như vậy. Còn cái khu vực bên mé này anh chị, đó là khu vực kỹ thuật. Những cái khu vực mà liên quan đến kỹ thuật đó là họ sẽ giấu rất là kỹ. Nó không có ảnh hưởng đến cái vẻ mỹ quan chung của toàn bộ cái công trình của mình. Đó, cho nên là ở đây là khu vực ví dụ như bồn nước để đây, hoặc là trên kia là máy nước nóng rồi đó, vân vân các thứ. Chúng ta vừa cùng nhau tham quan xong cái căn Garden Mansion của phân khu Ô Trạch Mansion thuộc dự án Sycamore Bình Dương. Thì cái căn Garden Mansion á, thì diện tích của nó là từ 160 cho đến 243 m². Giá bán thì đâu đó khoảng tầm từ 20 tỷ một căn. Và toàn bộ khu Ô Trạch Mansion này sẽ hoàn thành và bàn giao năm 2026. Tuy nhiên chủ đầu tư rất là tâm lý khi mà đưa ra một cái lịch thanh toán chuẩn thôi nha, là cũng rất là nhẹ. Khi mà đến lúc mà nhận nhà đó là khách hàng chỉ thanh toán có 70% thôi, phần còn lại là thanh toán năm 2027. Tức là mình nhận nhà rồi mà vẫn chưa trả hết tiền. Và ngoài ra còn một cái lịch giãn hơn nữa là giãn đến cuối năm 2027 luôn. Cái phần 45% cái phần coi như là phân nửa đó là mình thanh toán vào cuối năm 2027 và mình nhận nhà. Đó, thì có rất là nhiều cái lựa chọn cho anh chị, kể cả cái lịch ngân hàng nữa. Riêng cái lịch ngân hàng là hỗ trợ lãi suất lên tới 2 năm nữa. Có nghĩa là anh chị nhận nhà rồi mà anh chị vẫn còn được hỗ trợ lãi suất. Và hiện tại nếu như anh chị booking trong giai đoạn này á, thì anh chị được tặng 600 triệu trừ trực tiếp vào giá bán trừ VAT luôn, và cùng với cái ưu tiên chọn căn. Thì nếu như anh chị quan tâm thì anh chị có thể liên hệ với em để chúng ta cùng nhau đi xem nhà mẫu, rồi chúng ta cùng nhau tham quan những cái khu vực xung quanh vân vân. Thì số điện thoại của em là 0909 790109. Rất là cảm ơn các anh chị đã xem video và hẹn gặp lại anh chị vào những video lần sau.